Chú chó chui vào góc khóc hờn dỗi vì con sen đi lấy chồng. Chú chó này đã sống với cô chủ gần chục năm rồi, nay lại nghe tin cô chủ đi lấy chồng làm nó dường như vẫn chưa thể nào chấp nhận được. Mới hôm qua còn vui vẻ ăn lễ lắm, đến hôm nay khi nghe kêu là sen lấy chồng rồi, không về nữa, thế là nó buồn bã, bỏ ăn luôn. Nằm một mình dưới gầm bàn như vậy á, kiểu tự hờn dỗi với cả thế giới, ai nói gì cũng mặc kệ không quan tâm. Anh thấy lòng thật bình yên khi ý trời mang em đến. Hạnh phúc trong tay rồi, bước thôi em ơi. Mọi chuyện cứ để đó có anh lo. Đi đi, đi lấy chồng đi, sen bỏ tôi đi rồi. Nhìn nó ai cũng thấy thương, cô dâu muốn khóc nhưng lại không thể khóc lớn. Lại an ủi nắm tay các thứ, lay cả người luôn, mà có vẻ cũng chẳng hề hấn gì. Gọi mãi cũng chẳng ngoảnh lại nhìn một cái, chắc là chết trong tim nhiều chút luôn rồi. Giờ ví dụ nhìn một cái thì sen đừng đi lấy chồng ở lại với boss được không? Bao nhiêu năm chung sống, chú chó này từ lâu đã trở thành một thành viên quan trọng trong gia đình. Nhìn vậy thôi chứ gì nó cũng biết, cũng hiểu, thế nên mới thương. Sen đi lấy chồng rồi, hôm nào sẽ về thăm mà, đừng buồn nữa nha boss ơi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Yêu Lưu. Nhớ ấn đăng ký kênh để xem thêm các video hay tiếp theo nhé.